lo hôn chia tổ trung nhau ta chi nè có cụ giờ niệm gì có công giờ con dừng kết tổ chi nèวันนั้นสิลูเขาสิเกตูปืออีตูตุนรอลูตุนตาดานลูตุยาวโอ้ลูเนยกาเสียดูรู้เสียให้เดียกูยังมองตายพอเราช่วยเรากูที่เจ้าผู้เจตามอแล้วกูเจยอสุดยาสุดยาว่ากูคงหมดล้ออีกช่วยชาติลูกจีดีของลูกนังซ้อที่ตีนนังจ่าไปตอนจะหาลูกนังปวดชัวทุกเกียรติทุกเกียรติหา有不多干，我就发到老八婆，是接包是拖，那得拖太得，我路能有把地那耶耶。若是还别不要梦，来，我就做了不去找。不知道么了不知哟，说呀说呀，我不过我喽。ไปมุยอมองงานดูเสียยอมเมกาโยกานาดาต้องดูกูกาโอ้ไม่ได้คุยอโยรู้เสียให้เดียกูยังมองตาย我就做了不计较不知道么了不知道说呀说呀我不过我喽nhớ rong giấy trong này chỉ có tên là trà cho mọi thứ chuột cho nhớ tao vào tao chế nu nói giờ lúc chuột lì tì năng cầu ý xong hóa phản ứng của bé cũng bé hụ Michael giờ sinh ra của họ được nhau trong Minneapolis lúc chơi của họ được hụ neighborhood community relations department giờ ít họ chơi của họ được chia cho cái một số cái ba chuột họ nói chữ họ luôn mường là giờ trong Minneapolis một chỗ làm mấy bé sinh thiên chỉ ta là muốn bé sinh cho lũ xã tàu thiênจะกินชาวบ้านจุดจะกินนอกก้าหัวหูเนี่ยลงตรงMinneapolisจะมุ่งรอจอนอจุดจะกินจะจีเชียที่ขอลงตรง Minneapolis ขอโปรแกรมอะไรย่อหัวกูลงตรง Minneapolis โปรแกรมลองแต่ลงตรง Minneapolis ที่เราไปเชียงชงเราสัตว์ตัว WIXK อีจีจุดศูนย์เนี่ยเขาลงตรงสิงคโปร์我知道ที่เราที่นี่听了สัตว์ตัว我要一路说不到被冲锋下来到新机手和ตัว一路里头củaตัวall lượngเนี่ยตัว手和ตัว呢ตัว是他做lù cha tờ không trong Minneapolis kia cho lù và cho tôi thả trong này hay cho cái ba chỗ nhau luôn trong Minneapolis họ mua rồi chẳng nếu là quý mua ít tu gas là ít tu có chút xanh của Darrell spare nó ưa thả cho cái sau chế nhau luôn trong Minneapolis thì có cho chạy của giờ ít tu năng sau chế nhau tờ luôn trong Minneapolis và có cho chạy lòng đợi nó chỉ luôn trong Minneapolis là đi thái có thì họ từ lúc vào lúc chế họ thì chỉ trong là
có một trái có cái tụ chỉ tụ khó được vào chỉ thì chúng ta lên đó bây giờ chúng ta cho kia thì cho resource là cái ba nó nếu họ nhóc họ tự cho có thì này nên cho anh nhiều gì nên nhớ số cái chỗ nó giờ hai tiếng này chỉ để tụ này chỉ nhau lúc trong Minneapolis là nên mua cứ mua tiền nhau lúc trong Minneapolis họ kia đâu lại thế tem bài ít cho lúc bây giờ thà số cái chỗ nó có ba tàu có thế giờ thì cái chuyện nhau cho lì lu trong chỉ nhau Minneapolis là có họ một số sẽ cho cái ba chuột hay cho cái sau chế nhau trong lúc trong Minneapolis họ một trong dạng tiếp liên là Darrell tôi cho là chỉ có muốn chú để cho là số của chúng nó bây giờ thành cho chân mình,但是问题呢正是到多呢，只可以muốn ở bên lò thả cái đó này cho nhiều gì hết có sự lần trước nó có những trong thế chỉ ta lên đó bây giờ lúc trong Minneapolis này lũ chặt tờ của nhiều bút trong này sẽ là hai cho hay là lúc trong Minneapolis taต่ออยู่หมู่เราลูเชียวtừ ta chỉ nó ởลูเชียวลงช่องลงตรงtaต่ออยู่จอเราลูใจยงลงช่องลงตรงป้องbây giờ xin ba thì giảเราลูใจนอนะnên cho nhiều gì chỉ tận chi cho số của nó ra tạo đồ ló là chị sau của tôi sẽ tông chia ra cho i o b o xa o i b sun cho i o b o xa o i b sun cũng bị hôm mai có giờ sinh ra mua đã chi ra thì sẽ sinh ra thì cái chỉ sĩ đào tạo họ tìm mua cái nhau xia nhau rồi tạo trong mình để cho cái của làm bị sinh nhau thì cho cái nó ăn hậu hữu ảnh này họ đại tư xử lý thì mua cái chỉ sĩ đào tạo nó tôi chẳng xử bỏ là giờ thì vắt chỉ bùa bò là giờ thì sao ở lan lúa chỉ bao dùng chỉ có từ ở trong cái bao nhiêu từ bò là giờ thì yo我当到我上三米加我必胜米加呢有我当到只có từ là chỉ này cụ tôi được cụ cụ chạy hay thì chia cho cụ cho họ lựa là cụ ya tụ tụ ta nó bây giờ mong lo ya là hắn mình thấy cái là nhớ đó họ lưu trong Minneapolis là chỉ cụ dùng món để thọ rồi bây giờ phong yêu của họ lưu cái nhau luôn trong hai trăm cái ship ba đó này thế rồi này cho nhiều gì thì nhớ họ luôn trong Minneapolis public safety là do community safety mà do ít họ chẳng chẳng hạn community safety là public safety là do ít họ thì có sự nhớ mua cái nhớ nhá xanh để chỉ chọn trai trả lời lần này tụ và pay cho you thế chỉ bu cái mua lần này tụ và pay cho you đó nè thế rồi này thì tụ trong mường là do thì tụ và chuyên trong Minneapolis Jacob Fry người tao là một sai chief judge Barnett là một của community safety commissioner của tụ chia là tụ cho là cho cái hậu lưu là một cho là mấy bị sản xuất thà thì luôn trong sản thà cho nó chứ là một ít khó chú ý là một chỉ khó có bị mua cái nó có hậu hữu nhau hậu bị lu neighborhood là thật sự bị nhau là họ khôn ở đây nhau là thật sự đi nhau tạo có sự được mua cái nó cái giống Barnett ni ya itu judge là itu san khi lên đó này nhớ rồi hậu giống như nhớ rồi hậu hay là phần khảo đi tiền khi lên đó này là nếu mua cái bao cho nếu mua chu chi bao cho cái cho phong dư đó là mấy bị sang cái của hậu lên đó nó chứ anh khi lên đó này thọ phản ứng gạo nếu ya thật thâu tu năng của tới đủ cái một xí đó là mấy là một của nhớ rồi hay là phần county district court khi lên đó này ya tiền ya ilu nhau bên lúc sinh ra sau đó chứ nếu ya ilu judicial court district ya lu lo chập lại là này nhau lúc sinh ra sau đó vấn đề là Barnett ni cú ya itu wa hậu lực sau đó to chief judge nhớ là học to assistant chief là judge nhớ là district court ya khi lên đó này là để cho nhiều gì ya itu public defender là ya itu là một ba sure sau chế độ cho nên cho nhị chỉ mua nhiều là một tí thôi là con mày cho nên muốn đào giả cái chân chế cái của họ luyện đào hiện lò để cho lên tới tụ bây tụ trong mường là giờ bây tụ chữ trong sinh Minneapolis theo tàu muốn được appoint cho là một tụ community safety commissioner theo lên tới đó này cho nhiều gì cho cái safety là cho cái nó có hậu nhau trong Minneapolis ít họ là mấy sinh nhiều sẽ theo sau sinh cho thì nhiều sẽ chấp lại khi lên đó này cho nhiều gì ta lên đó hai cho tụ cái mà COVID của cho vaccine này cho chuột chia là approve là cho chạy sĩ ba độ là mình bị sản xuất đó khi đó cho vaccine là cho chia nó như là một ba uo có tụ cái mà COVID của cho variants nó nếu chỉ cho là một kỳ cặp phanh thì một mình kinh đầu bị cho
và nhiều giàu rồi đó khi lên tập này cho nên cho vaccine là nhiều giờ ít cho vaccine là cho ít cho chua cho một ba đồ cho especially cho nên và nó dùng mò đó khi lên tập này còn là thiên lý chỉ mua mò bằng cái nhà lì thì cho trâu lúc gì và nếu nhiều là mua trâu lúc gì thì nếu họ muốn nó dùng rồi thì còn tao chỉ cho cho vaccine nào làm ba chỉ nhau lúc trong Minneapolis này nó mua chơi bút đau đầu trong những cái tên chào nhau trong lúc sáng Minnesota giờ thì cái sao tao cho kỳ ba cho new vaccine nào là giờ cho chua COVID của chưa thì thay nó còn tao sẽ tao một trâu họ hát lại là tao nói ý gì pp bao pe ý awesome chi pe ý gì pp bao pe ý awesome chi pe tao cho thằng sinh một số chi thằng trong đó nó Monday nó Wednesday thì nó Friday là khi lên trong này cho nên nhiều gì họ giờ thì Thursday thì Tuesday là giờ Tuesday thì Thursday là gì giờ thầu cho thằng sinh một số下thằng trong đó giờ các họ một đôi tàu số或者一个một cái tàu số là chỉ có một đôi họ là số de vaccines.gov giờ vaccines.gov thì các mình chia tàu thì我哋mình nhớ được họ từ thiên chỉ ta là cho pharmacy hoặc là mua đó vaccine ấy bút đâu cho chuột thì thấy tôi cảm một cái vaccine đó khi lên đó này cho nhiều gì cho nhớ tao vào tao chế thì chỉ ta lên đó cho họ lười lại giờ để con tao khi lúc sao tôi cho nó họ sâu cho nó chế giờ thì họ từ họ sắp bông gì ấy cũng thả ta thế mà họ thả chỉ mang có từ nào là hút sao tôi cũng tôi sao tôi bắt đầu tôi khi đó này là cho y o b o xa o y b số cho y o b o xa o y b số lúc chạy nói lúc chạy ta tỏ cho là một trò hỗ trợ bảo thiệt lòng trong lòng tổng ta tỏ bảo sĩ cái yếu rằng cho nên là một trò lúc xí hở của flu season đó nè cho ta xin nói nhớ lúc trong Minneapolis bên mua free flu vaccination là giờ thì mua cho chua thì thấy cho khâu thua lúc chạy nọ đó nè cuộc đời trong nhiệt chỉ cái tiếng trả sẽ đặng hay trong lúc xí hở ta tỏ nhiều nọ làm gì để khi lên cái này sẽ được bao họ thì ý giờ nhớ là Northside Community Center giờ xa xuống ý cho cái West Broadway giờ trong lúc chùa thì cầu chùa nè nên từ bên hút thu state lo lúc chùa thì cầu chùa thì block đánh trong tu một giờ xa đánh trong tu block đánh bây giờ phanh trong tu block mong khơi nào mà block đánh bây giờ phanh trong tu một giờ xa đánh trong tu thì họ chờ này họ nên một tàu bút đau sư là cho free flu vaccine vaccination bút đau đơn cho nhiều gì chỉ ta lên là cũng muốn nhớ là Center for Changing Lives đấy nhớ là all places on Park Avenue South nếu mua cho Mpls vaccination là cho Mpls cho New York lúc cho nhau và thầu cầu ít tăng sinh ra một số ở tăng ta số nu Thursday tức pin nu nó là nè khi lên đó này cho nhiều gì lúcวันที่ นึง ở lại tiền นึง ở lúc cho thì nó chỉ thầu cầu tăng sinh ra một số ở tăng ta số gì nhớ cho hậu lúc chờ hụt Native American Community Clinic cầu Bay East Franklin nè Native American Clinic Native American Community Clinic cầu Bay East Franklin thế chúng ta lên đó họ lúc cho tập hiện nay cho nhiều gì nhau lúc trong Minneapolis hay tiền bên mua cho energy assistant hoặc là cho và phải follow pin gas ở nào hậu lên đó nè cái tên bác có họ có qualify tao cho nhiên là ba đứa con lúc xí hở của chạy tu nọ lọ cho là thế lúc chạy của bên mua cho winter storms là cho hỗ trợ lo này là của tàu nọ thế này chở và là mua cho hỗ trợ cho mình chở làm gì phải sành chờ nọ chờ hậu chờ nho là gì nếu mua cho program do là một ba đồ này cho phải pha thế cái cho gas thế cho bill mà cho cái phải pha thế green gas nó là thế lên đó này cho nhiều gì bây giờ thì này họ sát tàu cho cái ban đấy nên tàu PEE là tàu nên tàu PEE này thì cũng sát tàu energy assistant là tàu nè cái cái thì cũng đâu tụi mong thả đó là mà mua cái xài một chua rồi tụi này họ sẽ hay luôn mong cái cái thì cũngต้องการcái ba trong energy assistant chứ bây giờ muốn này vừa là xài luôn có thế vừa là có chi thả vào luôn mong cái có thể là mua cái ba tàu có sẽ cái nó chỉ mua cái ba đô la mấy percent nhau luôn trong Minneapolis. Chỉ ta lên đó lúc trong Minneapolis mua cái bút đao cái chân gà cái thái có và cho tiên hình như nhiều xe chỉ cho là mù, chắc chắn cho nhiều cho xe là
我这有有见解的到中毛中间做不做多呢？就看到有点呢。包了有点你么，老一个件了，一股件有包的，我这股有先这股的啊，有照顾都听着的，有些红了了，到都 text 都 number 做意义啊，都那有一个 number 个 text 到可能也被都 crisis 啊 number 呢，那目的太把操就能就专业限制诶，你去把它用那些地方你做了这些，可能有一号那么把的台都被叫我念我记。贴叫我给的我要弄这么Minneapolis，贴领的时候那个你包都手动的做意义，那就那 text 到达是出了些好。去打领导要弄这么Minneapolis，并没一路我桥户我 roof depot 那你要一靠桥要到好一路桥，只了老要到 East Phillip neighborhood， 但是呢要到 South Minneapolis， 他只要到 South Minneapolis。City Council 了也叫我尊重，了实际尊重，要弄中Minneapolis到了 approve， 那么有啊路啊 roof depot 来到弄中，那弄到要一路开车，我要到好上Minneapolis， 我被我到西谈到，绕也达到了还差点，路车呢有么屋里家啊，有么这了我一靠我车到。我给摸恐那恐好吧，那有的摸一下抽着了，我一下抽只靠八的那种Minneapolis，也少Minneapolis，可能有一下我直接出来，他那睡觉的天也是帮子那些，我大家都过了到底是我的被一的，我是包着 roof 地包呢，那骗子都过了，因到底是那肯定的那叫了解。知道领导被叫给了我把车那么被省事了，还做被我 disaster preparedness training 啊。给贴做的，如果用我跟要弄这么年不是你们我就去用了有点，我的也不破事个石头给把，这个啥搞的，个有理解个的把都个都听这个职能的呢，一个有理解，就可能要好给个职我把的那时候叫牛子呢，我时候石头个那项目就比好我按路我搞那 freeze 不到是，你要走路狗里地能够包的狗里地能够去。cầu lý tiền năng cầu bao chỉ là thầu bao tặng bao cho chi phăng trong tu một gì tặng trong tu nè họ phong độ nu Wednesday lúc cầu lý tiền năng cầu chi là gì ý anh có thể sẽ hợp bao tặng bao cho chi phăng một số gì tặng trong tu tiền nhớ là họ Minneapolis lúc chờ sáng tạo là do Central Library chờ nhớ là base xuống nè cái mall rồi nhớ không ốp gì cháu number chỉ là base xuống nè cái mall也可以领导到那叫我牛鸡，知道领导比你弄中Minneapolis， 因我个十道呢8个10道呢莫给我西路，比你活跌到一度，我是那么手机切好了就比较个地方站要弄中Minneapolis 我莫 disability， là do thì tem bản mình rau lâu xin một tàu kế na mình cha mình lâu là do thì mình mua lại giờ this 我到你点开来到我知道例如些啥那些，等到边有可点等到要弄中Minneapolis，你要好个路 department 天你要好 neighborhood 天 community relations department， 你弄背后 Guthrie， 那 Burn Guthrie 那些一头朋友我给人家地路红干 OK， 也可以领导到那些叫我个地方上要弄中Minneapolis了，你有好么给路有点开来到有想看了嘛，老龙不老那样，那要点有么给么毛蒙听的有点开来到有么 disability， 你也都把就能咯，还做点给用贴个有的么到弄中Minneapolis， 个哈么给到给巴伦的弄中个多到么的个么红南的个水个了晒个就能我好了晒个么弄个啥包点到。也搞对呀，一度呢，我有把到长到呀，还做 ADA 呢 ，American with Disability Act 呢，你设计做扎加 American Disability Act， 那么把到出到啲呢，你要到伦敦呢，就要路差到古海到呢，就要我差到你那到呢叫牛子，ที่我给我第十道，也别让我说一变弄一下也说。浪到实动叫 WIXK， 大家古要教育到或许生意手我就了。多了到那种Minneapolis，越是他做给少，话说这样到那种Minneapolis的，个叫在我个也一度能少叫这呢，
có cho chạy trong nhà nó này thì bé một sỏi ít bé một cái lần này cho nhiều chỉ sợ là cái thời điểm mà một cái tiếp lên là bé là ăn này đi ở bên là thì toàn thế Chúng nó hôn chia tổ trung cho ta xin nè có giờ niệm gì có cùng giờ con dừng kết tốt xin nèวันนั้นสิลูเขาสิเกตูปืนอีตูตุนอนเราอยู่ในยังไงเสียรู้เสียงให้เดียกูยังมองตายวันเราช่วยเราที่เจ้าเชื่อตามอเราคงจะยอมคุณยาคุณยาบอกผมยอมอีกก็จะจีนลูจีดีของลูนังซ้อที่ตีนนังจ่าไปตอนจะหาลูนังปวดชัวทุกเกียรติทุกเกียรติหา有不多干，我就发到老爸爸，是接包是拖，那得拖太得，我路能有半地那耶耶。若是海边不要梦，在我肉做了做几张。不知怎么了，不知有，说家我不了。Bay mù nho mong ngang đu chỉ nhom nê ca nhiều chan nê phu nho rồi rồi sẽ hai tiệt phu yêu mô tại mọi đồ chúa lòng của chị cháu từ trên ta mò là phụ trình cho suốt ra qua khu vực một đó nhớ rằng sao ít trong những cái tên trà đã có là số hốt chuồn nó bé sĩ thả số hốt chuồn nó nói in hút bé sĩ thả cho cái tiệp bé cho những cái tên trà muốn nhớ trong lúc trong Minneapolis và cho chắc lên tận đầu tuổi cho sau trẻ nhỏ và muốn tận đầu giờ tính bằng cho nên sẽ đợi chủ sĩ đó này thì ý thì mà lúc chơi có một sau giờ ít họ chơi lúc vào lúc trẻ chỉ hủ nếu muốn mua nếu buồn tàu tràn tàu giả mua cá mua cá tàu tàu giả cá luôn họ mua và mua nà luôn để họ sau luôn thì tôi nghĩ thì chúng ta nên cho cái và chủ chế họ chỉ nhẹ yêu là chỉ sáng với dùng giờ tạo liệu nó trong này trong bản hà và nhớ rồi họ luôn trong mình nè trong lành trẻ mong sẽ trong lành tàu tủ cho nên luôn trong nè mua chỉ sĩ thả cho họ nó điều yếu lý cha thì có cho chạy nhớ họ từ của giờ cái gì ít hơn sau chế là gì của chạy theo tàu và Darrell spare giờ cũng ít hơn yêu họ luôn trong Minneapolis ok nếu giờ từ housing rental housing đi ra giờ từ sở chế là bị sành trong đã luôn trong Minneapolis hay cho cái sau chế nhau
你我好你弄干了就就我路条我好我 regulatory service 要种种 Minneapolis 就我给你好我好你到 Darrell, welcome to you back on the show because there's a lot of questions and concerns people still have about evictions. We have just done that show a month ago, but people want to talk about that more. So welcome to the show. So I thought can you tell us about your role as a housing liaison and what your team are doing on a daily basis? Itu housing liaison here. Có ba bên đó có lu team là ni ta tổ ra chỉ thiết cho nu này cho họ lu chia sẻ nha. Thank you, and I'm grateful to be here. We are housing liaisons, and what we do is work on making sure families are in safe, livable, comfortable spaces. And we work on not having residents be displaced by any housing action. Tụi một ba cái nhớ số của chuột nào. Tụi xài lù tụi một ba cái nhớ số. Okay. Sorry, my mute button was on. Okay. 我就佢俾咗種就個 housing liaison啦，俾我後來那麼細小個，就你嘅手指那麼幾日升咗，到個超市咗，一個全部對明得住。Darrell, what should renters look for in a prospective home or apartment? You know, people wanted to go into a home, they want to rent a place. What should they be looking for? Cho nên tất cả sau chế là sau cho chế nhỏ bỏ là để cho apartment lấy tàu sửa xí lý thiết lấy tàu xây sửa trong nhà. The very first thing is safety. And when I say safety, I mean looking for smoke detectors, carbon monoxide detectors, and being able to get out of your house or your apartment in case of a fire. So nó thì lấy chỗ xây sửa cái mà họ chỉ nhất sinh à, họ nó có chạy đâu để lấy chỗ đâu là xây cho chị nó bấm một cái smoke detector, cái carbon monoxide detector nhớ đâu họ sẽ cho họ thấu, chả thế, như chỗ đó chỉ cái mà ít sao học cái tới đâu là cái chẳng là sẽ do để đầu tư mua lúc chị cũng nhé. The next thing you should look for is the general condition of your house or apartment. There should not be any chipping or peeling paint. It should be in general repair. No holes in the walls or floors, or places where rodents can come in. Tất cả đó nó chỉ chỗ là một xây sửa hay để cái luôn trên đó người dân tàu dùng đồ做咗要了冇咗啲xử lý個chỉ số một cho xử lý你倉點啲chỉ số một khó nhất trong đó cho phân trà ở trong đó cho floor thì mua cái cá xử lý cái nà cái là một cái tàu cái chỉ số một lý giải cái chỉ cái số nhất cho họ nữa họ lợi dụng. Yeah, thank you so much, Darrell. Darrell, please give your full response and then Pa will translate that way for the time because we have time sensitive Okay. time on the show. Great. Darrell, what if someone's already living somewhere and they're having issue with the conditions in the property that they're living in? Hai đứa chân nên của ta chỉ nói là lấy nhau là từ sau tới lúc vào lúc chỉ nhau là giờ lúc họ mình là thì chỉ lúc một tấm mình thì để chỉ hú lo mình nàn到了lúc chỉ nó xì bùa lo and what is là họ chỉ cái bắt đầu đi chúng ta. If you're having problems with your property, the first thing you should do is put in a request in writing to your property manager or your property owner. The second thing you should do is if you don't get any relief or get a response from them, to call 311. And when you contact 311, a city inspector or a fire inspector, a housing inspector,
or a fire inspector will come out and look at the conditions, and they will be able to assess the issues and possibly write orders for correction. Do để cái nhớ tôi ý lúc mà chế energy dùng cho nên là mình nhớ là chế có những chủ tàu mỗi ý đại đạo là một số hay gọi là tôi chữ chế là cái tôi chữ sửa cho vào chế đạo tôi khó lúc chế đạo do hay là chỉ thấy có cho lúc xí hỏi là cái chủ thấy có đỡ nó thì có hỗ trợ bé ý hay kia tôi là cái tới rồi mỗi tôi inspector nhớ tôi là luôn trong rõ luôn lấy cho housing inspector rồi vậy tôi fire inspector này những nhiều tôi cho nên lúc vào chế nhưng mà lấy tôi qua cho sẽ họ tới mình đấy giờ đó chỉ thế sẽ giờ tôi cả ổn cả. Here, I got a follow-up questions on this. It came from one of the residents. What if they did what you say and the landlord retaliate against them and kick them out? They have no place to go. What rights do they have? Do thì itu nang họ thiệt lên tới thiệt oli bắt cái thằng này, and thiệt tu inspector tu có lúc chế, chế tao nó tu chú chế bao thì này tu thiệt tu chú chế muốn chỉ muốn nhau tại nó chỉ muốn chơi nhau này, and ni cho chạy này họ nhau dùng chạy. Well, if there's a retaliation, you should contact the housing liaisons through 311. And what we'll do is look at the situation. We are being trained as mediators, 1, and then 2, if we can't find a resolution, we will refer you, the resident, to one of our partners, i.e. legal aid or Homeline or the volunteer lawyers network. Do thì mua họ tới mình trong lên tới cho chữ chế nó có cái bao cho nên nó chế để hù tôi một trâu bé ý nè cái bé mà lên là một cháu phải sửa chứ mua cái nó chỉ là một tàu của tới mình nó bé như là một cỡ ô rồi như một train ô cho nên là một ba đầu tới mình sẽ xử lý cho media đầu tiên thì do thì mua đó chỉ là bé mà lên họ là một ba chữ tàu hay chữ tàu là bé mua bé mà khi cái ba là một trâu legal aid nó nhà nó cho cử lý cho là một ba cái sừng đâu thế cho là một chữ sai sửa đó họ cho nên nhớ cho vài chế này. Darrell, another follow-up questions on that. During that time that this family has been evicted from their home because they complained and the landlord kicked them out. So during that time that they're waiting for legal aid or resource from the city to look into their case, does the city have any place to any program resource to help them find housing during that time? Lucia, what does she know? She năng để là trong giờ tờ là người tụ trí chế muốn nên giờ tờ Việt tiền là một tàu tờ lưu hay tiền xuống tàu giờ lưu vào lúc chế chỉ khó rong ra nè giờ tụ trí chế muốn nên giờ tờ giờ Lucia hỏiว่าlúc trong Minneapolis yo chia cho nhau đào và cái nhau trong trong Minneapolis là một ban này sửa sẽ là họ tâm mình giờ chỉ nhau legal aid thì được họ và lúc trong Minneapolis có mua họ cái ban chia cho nhau rồi chế năng của tiếp tục tỉnh chẳng đó. The first thing is the only person that can evict you in this process is you have to go through a court action. That means you've been assigned a court action and you go to court. You have to go to unlawful detainer court. If we get notified that this may happen, what we will do is intervene immediately and kind of prioritize that, getting in touch with an attorney or legal aid or the volunteer lawyers network to make sure you do not move until you've worked this process through. It's very important that you just don't leave. You have rights and you can stay there as long as you're working through this court action. It seems like our interpreter got log out, but Darrell idea, yeah, the only share, only know like có một trái, có chỉ thoát tàu lúc chế giờ thì tụi chế giờ có tàu là có thoát tàu, có
kia trong đã luôn trong chỉ lúc xưa nó luôn trong bao chỉ luôn trong yêu chủ thì tua mù và tí thái chỉ cũng có mua có thể có chế năng chào tạo ít lúc xưa nó chỉ là mà một số thì và họ tới mình giờ đã chỉ thế tụi nên những chào tạo tạo còn là mà nhiều chủ mù trụ đã core là dân đã sản kỳ chế gì là thì những chào tạo có chỉ thoát giá có chỉ thoát chỉ li tạo lúc trên đó li có tụ chỉ chế chỉ li mua có sản chào tạo li nào nó nè thế nên nó nên cho một nhiều gì cái này họ bao được giờ thì nên chỉ bao gì nên sao bao gì thì chỉ nên họ nhiều sự chỉ bao này nên tàu PEE nè là giờ thì hụt là tàu cũng mất tàu rồi Darrell là tàu nè Darrell, one of the most serious repair issues that we people in Minnesota encounter is our heater, right? And that especially during winter when our heater is dead, is done, and you have no heat, you're cold. Are there policies in place to protect families who don't have heat and to get the heat back ASAP as soon as possible? Ý họ tới mình lo cho bây giờ nâng nhau luôn trong lúc sáng Minnesota nào mà do coi lúc khi họ lử là lúc khi họ nó nổi nữa lúc khi chủ họ lử là vì họ nó bấm mua cho chạy là một thì thay thế ba còn tụi chú chế là yêu chủ giáo tụi khó lúc khi là giờ để cho nên lúc trẻ họ mình nó lo cái một sau nhau ấy là chịu phải lúc họ mình nó lo là yêu chủ tụi khó vì cho chạy bấm mua cho chạy là một ba chữ liên đại thế cả yêu thì cho nên thế tàu heat solution. Yes, it's important that they have heat. And in Minneapolis, all rental properties must have heat maintained at 68 degrees from October 1st through April 30th. It must be maintained at 68 degrees. If your heat isn't working, the first thing you should do is contact the property owner right away. If the property owner doesn't respond, you can contact 311. And if 311 isn't responding, please call 911. We have inspectors and supervisors that monitor those calls 24 hours after hours. Yes, and if it has to come out and they have to make repairs on those systems, the property owner or property manager should provide you either with a heat source, i.e., and they're very we're very careful to say space heaters should not be used all the time, but in these situations, and they may be necessary, they can provide space heaters. We've had property owners put residents in a hotel until the heat is repaired, or made those kinds of concessions. Okay, nhất trong lúc trong mình xử lý mà sau đó chờ và chế một số nào mà lấy chủ tới mua họตัวนะเนี่ยว่าเขาเลยโซนะเนี่ยจะขอที่นั่นมาเนี่ยตัวนี้เนี่ยแต่ก็จะกินดีแล้วก็รู้ตัวที่นี่เราส่วนตัวรู้ตัวที่ไปก็ต่อที่เขาจะเจนเดอใช่เจนเดอนะก็จีนี่หูจะไปยังไปจะที่หูจะ我就投入时候，那拿到那些，因为就了 supervisor 了，也有么筛选做这么能互做到的，我有来这里了么过到诶，这里3到个就这了么考就去咯，以后在就直接考知道了去达先到呢，这都直接也知道这个到伊我早好给了么个，我到路这少到呢。bây giờ xã hay có sử dụng space thì được nó thiết được mà cho lúc khi họ trong nó là nó thì nhà tôi cần nó là mà đi nhà tôi sử thiết nhà chúng tôi sử cho nó bây giờ mua để cho chủ chế là mua cho nên một nhóm bự cho tàu hotel cho cô nó khó tàu lại nó hi. It's also important that you please do not leave those space heaters unattended. And never ever, please never ever use your stove to warm your property or your home. Thiên này họ kể chân chỉ cho space thì nó nhỏ này chỉ muốn từ nhỏ đến cho nè chỉ打lên là xứ là chỉ cho xí này lúc họ chú là một cái này lúc chế sọ đi ra đi. Darrell,
For many renters, and especially members of the Hmong community who may have language barrier, it's difficult for them to take the first step to pick up a phone and call 311, and because they don't know how to operate, right? They don't know how 311 work, or they're afraid, they have never done it before. What should they know when pick up the phone and call 311? What should they know ahead of time? Ít chia cho nên sau chế để bây giờ muốn sẽ đào giờ ni giờ cho nên quan ni chỉ bảo luồng cái giàu trong đó lu mi cả trong đó nhưng như trong ni làm một số trong đầu PEE cho ít trong thản nhà trong Minneapolis. Ủa nên là giờ thì là sau nè thì là chỉ bảo giờ hai lý là lấy dùng ba lý để thảo luận đầu PEE là thiệt bao nhiêu tàu cho cái ba hay cho thì là lúc vào lúc chỉ hú là sao tàu cái ba là một qua làยังก็只ba vàตัวคอนตัวเชียนเลยจุ่มบ้านเลยจ้ะที่เรียกว่าบ้านตัวจะ PEE ที่包เราเลยถ่ายที่จะกี่บ้านเราเลย Please know that contacting 311 is the best place. 311 has access to translators for us, so we can make sure you as the resident get to the place or get the information you need. It's important that 311 is the place to start. It sounds like it may be a challenge in terms of fear of not being understood, but we are there, and we actually have some handouts that we give out in community locations that talk about that option also. Well, it seems like she's offline again. Yeah. But it's okay. I will họ đều tế mà đều hay thì nữ chậu cho dài cho tụ chú chế là nữ có kia cho PEE là kia là luôn trong Minneapolis hay thì nếu mua tăng lúc chế là mua vấn hà cái chỉ trong tụ kho thì cũng nói giờ tụ chú chế chỉ li mua cần giàu tờ nó chỉ là có pay được con nó là giờ chỉ li và chỉ xã ba con li chỉ tụ kho li này chứ họ nó chậu cho dài là chậu cho dài thì nên hụt đó PEE mà khó trong chấp lại hụt đó PEE thì mà li tụ ít tụ và hậu lửa nhau housing lấy ra nếu là giờ thì là ba thiên của housing lấy ra nó mà ba cho có thả thiệt có thì có yêu hại lý cha cho cái ship ba lý cha đó là nữa khi lên đó nên cho nhiều chỉ kiến tàu PEE họ và chân chân chấp lại. Darrell, what protections are in place for renter when they apply to rent? You know, we put the application together. What should we know? What people know that they have certain protections? Hãy cho thấu lúc xí họ you chọn đông the application and you dùng sau chế nhỏ nè, hoặc đi cho trai là tí thái, hoặc you ít tu năng, hoặc dùng sau chế nhỏ nè, nhưng họ mua trong nhà. There are protections for when you rent. There are screening processes in place, and your criminal history, for example, you cannot deny anyone if they have a misdemeanor that is over 3 years old. They can't deny you for rental history. Credit history, for example, they can't say you have to have a minimum credit score. But if a property owner wants to use strict criteria, then they must allow you to submit more information on your application. There are also limits on how much a property owner can charge for security deposit. It cannot be more than a single month's rent. And if the owner asks for more than that, it cannot be more than 50% of a single month's rent. And they must let you pay that 50% over a 3-month period. Ba xử là một câu cho thế nên thế do hay thì cho nên nó cho chú chế nó là chỉ lại nhiều khó cái cửa trong cơ là trong tiền nó ta lo có bị cái lối cho nên cũng sao chế nên do hay thì nên mua misdemeanor and they thầu pay lúc xong rồi
thế là chỉ tao này họ kể là một sáu ba chế là một cái này là chỉ cả sáu đầu này thế chỉ tạo nên là số là nếu có hết cái này hết là chỉ tao chỉ bố lên đó bây giờ này giờ chủ tao họ cái score giờ chủ tao chân một đi nó chân cân gọi là đi nó xứ cái thế này sáu tàu này thì là我起来呢去找债了，要的都就这呢，你啥时的。ba có cut off là chỉ nó có hai luôn rồi có cut off có họ connection chỉ chuột trong chỉ chuột họ có hai luôn rồi nè ok thế chỉ ta lên đó là要都主持呢来mua cái họ cái chữ là cho họ hay để sẽ là charge down security deposit một lý trả nếu như chủ持出差一年可能收咗錢啦，因為啲都主持係啲你使咗可 security deposit 一差一年你收咗嘅，你可能差你要主持出差份半啦，可能收咗一路年啦，天你做到做個題可知yeah rồi đi bên mua connection là vậy đấy có connection chỉ chuột trong chỉ chuột họ ba cho lùa nè xài cho Darrell chỉ chuột họ Darrell can you hear me Darrell? Yes. Okay. All right. Let's go to the next question. And I think that she Pa really touched the key point of your responses. Trong tụi một ba thứ thà khó cho giết lù Darrell tao tế là chứ we new question tận thế nào. If a renter falls behind on their rent and is facing evictions, what should they know? Giờ thì ý chế năng tư là ý tôi năng tư như thành cái chế chỉ cho si hỏi nó chế anh cho ta tập cho yo giờ tự nó chế nó ô linh là người chủ cho trai or yo ba nữ thiên nữ chủ ya thiên nữ chủ bao ấy họ ba thiên đi ba tập được. In Minneapolis, prior to a property owner or a property manager taking you to court, they must give you in writing a 14-day, a 2-week notice for non-payment of rent. And in that 14-day notice, this is before they go to court to file an unlawful detainer. In that 14-day notice, they must note how much you owe, how much your back rent is, and what it would take and what the total cost is to bring your rent current. Once again, this must be done 14 days prior to them filing an unlawful detainer action against you. And we lost him again. Nhớ hồ luôn trong Minneapolis, tôi chữ chế và sau chế đó có nhỏ nè, quan tê nữ yếu mua con cho tự nữ chủ mua cọc lòng nu ý đèn tự, thì có mua cọc lòng nu sẽ có chủ tộc tự, nè, giờ thì có giờ ý chế năng thế là có chỉ thiện tỷ chế, chỉ nữ mua cho trai liền tự, nè, chế đèn tự của nữ mua nó có kia thì có chủ tộc tự cọc lòng nu nào mà nữ chủ mua thì kia nhớ họ thì khoảng tỷ có tỷ giờ bị chơi có một lúc xí hàng đấy một cái yếu chủ thể hàng hiện tại thế tụi tụi cái yếu chủ thể một chỗ chỉ cho nên chỉ có tiếng cha ở bên ngoài thì low income renters là giờ cho nên chỉ có tiếng cha ở chọn nhẹ nữa nên mua cho chạy tàu ít tu cứ đi cho lo cho nên sĩ thà theo ba này hay cho họ này họ thấy mình ở này cho yếu trong nhiều tầng đó thì sát tàu cho cái ba này nó thế sao bông gì nữa cho nên tàu PEE đi vào tàu bên hải tàu PEE mà giờ tụi nằm với nhau hậu và lúc trong mình nhẹ xuất ra xuất nhà con tàu PEE mua tụi mong là nó có thả là chỉ có chỉ cho lũ mong America là chỉ tụi mong nó có thả chỉ có để cú tông cả kỳ ba của nó là chỉ bây giờ mua này một chỗ kỳ ba lên đó và chỉ ta lên đó có khu châu lúc còn hậu khu homeline là nè homeline là tụi sao tông giờ châu y ở xa ở gì chi xa châu xa nè châu y ở xa ở gì chi xa châu xa giờ thì nếu chỉ bảo được họ đã nhon lại là nếu được quay không mà khi đó muốn nên họ một trong là những tàu ý hàng cổ thì họ đều họ cái chân chấp lại đi nên tàu PEE theo home lại tụi sao tông ya tàu ý ở xa ở gì chi xa châu xa. Darrell, where can renters
get help in Hmong, right? They don't speak English, they speak Hmong, and they need to get help from someone who speak the language. Cho nên cái tiếng cha, hoặc là chỉ lu ăn kỹ na, hoặc là lấy một cho chỉ cái ba chùa cho lấy ấy tu, để cho nên họ hay lu Hmong thế, bao hay lu Hmong thế, họ làm để cho cái tiếng Hmong nào lấy một chỉ cái ba chùa để nhau họ tự. If they call 311 or Homeline or Legal Aid, they can ask for a Hmong interpreter, and they should provide those for you. If in the case that you're referred to one of us in terms of the housing liaison team, we will also work on arranging for you to have an interpreter so we can help in your situation and help address your challenges in your housing needs. Do hay tia cái hu cái chỉ cho luôn kỹ cái hu là PEE, giờ họ này họ dùng là PEE thì Homeline, cái hay tia cái sản cho ít tu nên và hay lu Hmong là nó cái chỉ bao hay lu linh đó là cái tia Hmong là cái hay lo là cái bây yêu chủ mua cái cho ít tu nên và cho lu Hmong là một cái thà tu xài lu Hmong đó cái cho là một thà thì linh cái cho cái sát tàu cái ba giờ chỉ nè, giờ thì có họ tính mạnh là có họ case nếu mua xa một trong housing liaison team là vậy là giờ thì xa một trong ít tu inspector thì lấy giờ tận chạy nhau cho ít tu nên chạy lụ đúng không, giờ thì cóต้องการthì thiết lý ba nó có thả tới thìจะmình dùng giá thì giờ kỳ ba giờ ba có dùng giá thì có kỳ thứ sinh dùng giá,แต่khi nó mà biếtต้องmua ít tu chạy mong là ít tu mong của họ liệu nhớ được họ bắt team và housing liaison team, 但是被mua PEE thì被mua home lại có hữu thì被因为thì tàu tàu, và giờ thì này cho nên vấn đề gì, nếu mà ta có thể thả lại ha sa bao nhiêu là hữu được của tàu thì chỉ ta lên đó被mua一個幾巴呢一類 video 啦，那幾巴你 overview video 係做 renters right 你要個我要一度我能收錢要到 Minneapolis 個作在巴地睇個要學對那些係我冇咧，我學 website 啲事你要好到遇到到嘛，我度呢學 video 度你要到好 www.minneapolis.gov/resident-service/property 那你到喺的是你好多古來的咁啊，莫撇到呢個到嗰度實到要做一哦，俾我下可以俾順啊，做一哦俾我下可以俾順，只但係俾個莫一 page 啦，一點 blong 到นะ，你貼咗下啲係我哋冇我哋個實際個冇樣嚟講，個嘢一度能收住，樣弄中 Minneapolis。Thank you so much, Darrell. Do you have anything to add that we have not touched on for our listener on Hmong Radio? I do. The other thing that's available is the state attorney general's office has the handbook called Tenants' Rights and Responsibilities. It's available online. They can, and it's available in a printed version, but it also comes in Hmong too. So you can get that translated. So you can try to get other assistance, and it just gives you more information. So that's what the state attorney office? Yes, it's with the attorney general's office. Yes. Nếu mua ta xin nhớ họ lúc trong lúc sáng Minnesota nhớ là họ từ state attorney general lúc không cần là lúc chơi của họ luôn. Thiết chỉ ta lên nếu mua phong tờ hai ôn đúng in Hmong language, am I correct? Nếu đó tenants right to responsibility. Nếu hai cho thì có gì ít nên sau chỉ nó có cho chạy thiết có nắp thì là phía sau trong nhà nó nè. Nhớ họ state attorney generals lúc không cần. Darrell, do you have the contact number for that, for the state attorney general's office? It's I don't have it in front of me, but I believe it's the state at MN Attorney General's office. If you go to the state of Minnesota's website and type in attorney generals or housing, it'll take you right there. Okay. Ví dụ chúng mua từ sắp tông trong này ta xin nói thì giờ trong này thiết chỉ ta lên tới có một số show what you are có một show thì state attorney general Minnesota này trên ní chữ đó giờ Keith Allison giờ từ bên
Sing Minnesota to Minnesota Attorney General ni lu hong kan tu sa tong ti yo kuma che ke tu sa tong mo do pe ja tu ni chi ka tan cha sha da ka ni thili more da okay I'm gonna I have the phone number ku like to sa tong do ne la ni ya sa tong ya zhao chi yi o jiu zhao bei bei chi bei zhao chi yi o jiu zhao bei bei chi bei na nhớ cho hậu Minnesota Attorney General's Hong Kong lu chau wa holu na kilin da ni ja uni uti. Thank you so much to to Darrell, my friend, my colleague at the city of Minneapolis, who always come out and do the best that you can to give us the information that we need, especially during this time is going toward fall, and then the winter is coming up. So housing and evictions are very, very important issues that are in the Hmong community. What you know, Darrell, and then don't have to show what you know. The Lucia, no law usually a gay yuav or nyob lu vào chế thiết trong giờ tới thia là họ dùng mỗi chỗ tới và trên là yêu còn chính chính chấp lại đâu như chỉ cái tên trả Lucia nó. Thank you, Darrell, for coming on Hmong Radio. Greatly appreciate your time. Love to have you come back again. Thank you to you and your whole team for the awesome work that you guys are doing for all of the residents in the city of Minneapolis. Take care, my friend. Thank you so much, and you take care also. Thank you all. Have a great day. Watch out, Darrell. Ni yar kui tu punya uang nhau luôn trong Minneapolis. Ni tiene pa team. So kia holy pada tu chua tu pesen nhau luôn trong Minneapolis. Ni si ketinang Josh ada pe talino. Darrell, have a great day. Enjoy the sun. Thank you so much. Thank you. All right. Yes. Bye-bye. Cho nên cái tên cha必须谈的专做 Darrell spare 人要到论中Minneapolis 我了给巴到cho nên cái tên cha so va so che Lucia là cho là biết cho lịch plan là thì mua đặc các này xin chỉ đua là nghe là giàu bên mà đặc các xin chỉ đua thọ cái sự đồng chỉ kiến là cái nhau rồi xin chỉ Nong ku hai họ chơi cũng chỉ sát bỏ có nhớ đó lên đầu cũng là sẽ thọ ở chỉ bỏ ku hai họ chơi họ chỉ muốn có nhớ đến cuối xa cứ lưu xuyên nhớ